Xin chào tất cả các bạn đã quay lại kênh Anh Minh Audio. Cuối tập trước, sau khi nguyên soái Chu Tôn chết trận, thì đám binh sĩ của Đại Chu Vương Triều liền cắm đầu bỏ chạy. Nhưng mà dưới truy sát của quân đội Đại Uy Vương Triều, thì sau nửa ngày toàn bộ 30 vạn đại quân của Đại Chu Vương Triều đã bị tiêu diệt hoàn toàn. Mà tin tức này rất nhanh đã được truyền đến Đại Chu Vương Triều. Lúc này, bên trong hoàng cung, hoàng đế của Đại Chu Vương Triều tên là Chu Thiên Tầm, khi vừa nhận được tin tức này, thì liền hướng đám bá quan quát lớn. Không phải các ngươi nói nội ứng ngoại hợp thì sẽ dễ dàng tiêu diệt Đại Uy Vương Triều sao? Nghe Chu Thiên Tầm nói vậy, một lão cựu thần tiến lên nói: Bệ hạ, có khi nào lãnh gia cố ý hãm hại Đại Chu ta không? Vừa nghe được lời này, Chu Thiên Tầm sắc mặt khó coi nói: Hiện tại trong Đại Uy Vương Triều đã không còn lãnh gia, Ngô gia, Vô Cực Tông và Quy Nguyên Tông nữa rồi. Tất cả 4 thế lực đó đã bị lão già Lưu Thái tiêu diệt hết rồi. Nói xong mấy lời này, Chu Thiên Tầm trầm ngâm trong chốc lát. Sau đó hắn liền nói: Trước hết các ngươi đến báo tin cho tam đại thế lực, hiện tại ta cần bọn họ ủng hộ. Rồi sau đó đi thông báo với Đại Trần Vương Triều, nói là Đại Chu Vương Triều chúng ta có chuyện quan trọng muốn thương nghị. Cuối cùng thì đi điều tra nguyên nhân tại sao 4 thế lực trong Đại Uy Vương Triều bị diệt, cùng với chuyện trang bị vũ khí của quân đội Đại Uy Vương Triều sao lại mạnh như thế. Sau khi Chu Thiên Tầm truyền xong mệnh lệnh, thì mấy ngày sau đó, các tướng sĩ tại biên cảnh đã rất nhanh tập hợp lại quân đội, mà tiếp viện của 3 đại thế lực cũng đã được gửi đến biên cảnh. Về phía Đại Uy Vương Triều, khi thấy Đại Chu có quân tiếp viện vừa đến, thì liền lập tức phát động tấn công. Do còn mệt mỏi vì đi đường dài, lại bị Đại Uy Vương Triều tấn công bất ngờ, nên chỉ trong nửa ngày thì đại quân bên phía Đại Chu Vương Triều đã bị diệt gần hết. Trên kênh Anh Minh Audio, tin tức đại quân của Đại Chu Vương Triều bị Đại Uy Vương Triều lần thứ 2 đánh tan, rất nhanh đã lan truyền ra các vương triều xung quanh. Mà các vương triều khi nhận được tin tức này cũng có chút hoang mang. Vì nếu Đại Uy Vương Triều đã mạnh như thế, thì sớm muộn vương triều của bọn họ cũng sẽ bị đe dọa. Thế nên lập tức mấy vương triều này đều âm thầm tiến hành điều tra Đại Uy Vương Triều. Không lâu sau đó, bọn họ cũng đã nắm được một số tin tức. Quân đội của Đại Uy Vương Triều đột nhiên mạnh lên như vậy là do một thế lực có tên Trần Đế Các cung cấp đan dược và vũ khí cho. Mà lúc này trong hoàng cung, Lưu Thái, Lưu Huyền Duệ và Tần Trần đang ngồi thương nghị với nhau. Theo như lời Lưu Thái nói, hiện tại lão cũng đang muốn đánh chiếm Đại Chu Vương Triều, nhưng nghe nói Đại Chu đang liên minh với Đại Trần Vương Triều. Nên nếu chỉ dựa vào mấy vũ vương của Đại Uy Vương Triều, thì không có khả năng làm được điều này. Nghe Lưu Thái nói vậy, Tần Trần lên tiếng nói: Hiện tại nếu trực diện thông tín Đại Chu là rất khó, sao chúng ta không mở rộng xin ý của Trần Đế Các ra các vương triều khác? Theo ta thấy, với tác dụng của 3 loại đan dược kia, thì sẽ có không ít vương triều muốn kết minh với chúng ta. Đến khi đó không cần chúng ta ra tay đối phó với Đại Chu Vương Triều, thì cũng có người khác thay chúng ta xuất thủ. Không những thế, nếu Đại Chu Vương Triều trước đó cũng lôi kéo được lãnh gia, thì vì sao chúng ta cũng không lôi kéo tam đại thế lực của bọn chúng? Nghe Tần Trần nói vậy, Lưu Thái như được khai mở một con đường sáng, làm cho lão kích động không thôi. Mà Tần Trần cũng không muốn lấn quá sâu vào việc tranh đấu giữa các vương triều, nên sau khi bàn bạc với Lưu Thái xong, thì hắn liền đi bế quan tu luyện. Sau 3 tháng bế quan tu luyện, thì Tần Trần cũng đã đạt đến lục giai trung kỳ đỉnh phong. Khi cảm thấy bản thân không thể đột phá được nữa, thì hắn liền xuất quan. Mà khi Tần Trần vừa đi ra, thì đã thấy Lưu Thái đứng sẵn ở đó rồi. Vừa nhìn thấy Tần Trần hắn liền hớn hở chạy tới, trong tay cầm một tờ báo đưa cho Tần Trần rồi khoe: Trần thiếu, trong thời gian ngươi bế quan, thì nửa tháng trước Đại Uy Vương Triều chúng ta đã tiêu diệt Đại Chu Vương Triều, mà sự kiện này đã được Bách Triều Phong Vân Lục đưa tin. Nói xong, Lưu Thái liền đưa tờ báo này cho Tần Trần xem. Cầm tờ báo trên tay, Tần Trần chỉ thấy mẫu tin Đại Uy Vương Triều tiêu diệt Đại Chu Vương Triều được xếp ở giữa mà thôi. Khi hắn đảo mắt nhìn lên trang đầu, thì một tin tức được in rõ ràng ghi: Thiên Ma bí cảnh của Bách Triều chi địa, dự tính còn 1 tháng rưỡi nữa sẽ được mở ra. Vừa đọc xong mẫu tin ngắn gọn này, Tần Trần liền quay sang Lưu Thái hỏi: Thiên Ma bí cảnh, đó là địa phương nào vậy? Nghe Tần Trần hỏi thế, Lưu Thái liền nói: Thiên Ma bí cảnh chính là bí cảnh trọng yếu nhất của Bách Triều chi địa. Tương truyền nơi đó chính là chiến trường viễn cổ của nhân tộc và dị tộc. Mà Thiên Ma bí cảnh này trước kia cũng chưa từng mở ra một lần nào. Nghe đồn từ cách đây 1000 năm trước thì bí cảnh này mới bắt đầu mở ra. Với lại để có thể vào được bí cảnh thì cũng có hạn chế rất lớn. Chỉ những vương triều nào có thất giai trung kỳ vũ vương tọa trấn thì mới có danh ngạch được tiến vào thôi. Lưu Thái vừa nói xong, thì Lưu Huyền Duệ liền nói: Tất cả những lần mà Thiên Ma bí cảnh được mở, những người nào còn sống đi ra, thì tu vi đều được đề thăng một mảng lớn.
Nhớ đến 1000 năm trước, giáo chủ huyết ma giáo, khi đi vào tu vi mới là thất giai trung kỳ vũ vương. Nhưng không biết chiến được cơ duyên gì trong thiên ma bí cảnh, mà sau khi hắn đi ra không bao lâu đã đột phá đến bát giai võ hoàng. Mà sau khi biết thiên ma bí cảnh có thể giúp võ giả đề thăng tu vi rất nhanh, nên Vương Khải Minh liền hỏi, bệ hạ, bọn ta có thể đi vào thiên ma bí cảnh được không? Nghe Vương Khải Minh hỏi vậy, Lưu Huyền Duệ trầm giọng nói, theo như quy định về số lượng danh ngạch tiến vào, nếu là hạ đẳng vương triều chỉ có 3 danh ngạch, bậc trung vương triều như chúng ta chỉ có 10 danh ngạch. Thấy số lượng danh ngạch ít ỏi như thế, Tần Trần liền hỏi, thế không còn cách nào có thể gia tăng thêm danh ngạch được hay sao? Nghe Tần Trần hỏi vậy, Lưu Huyền Duệ nói, hình như là có cách để tăng thêm danh ngạch, nhưng mà cách này rất khó, còn cụ thể như thế nào thì mọi ta người cũng đang không nghe biết. Chuyện trên kênh An Minh Audio. Thế là mấy ngày sau đó, Tần Trần liền luyện chế một số loại đan dược để giúp tất cả mọi người đều đột phá đến võ tôn. Khi công tác chuẩn bị đã xong xuôi, thì tất cả mọi người liền lên đường đi đến Triêu Thiên Thành. Vừa đặt chân đến Triêu Thiên Thành, đám người Tần Trần do Lưu Thái dẫn đầu liền tiến ngay đến phủ đệ của Đại Uy Vương Triều. Trong thời gian đi đến phủ đệ, Tần Trần đã vô tình gặp lại Chu Chỉ Vi của Huyền Âm Cốc. Mặc dù cũng có chút khúc mắc, nhưng hai người cũng chỉ liếc nhau một cái rồi rời đi. Không lâu sau đó, đoàn người cũng đến được phủ đệ của mình. Sau khi bố trí xong xuôi chỗ nghỉ ngơi cho đám người Tần Trần, thì Lưu Thái và Lưu Huyền Duệ liền ra ngoài để đi lấy danh ngạch tiến vào thiên ma chiến trường. Sau nửa ngày, thì Lưu Thái và Lưu Huyền Duệ cũng đã trở về. Vì chuyến này đi không làm được việc, nên khiến hai người vô cùng tức giận. Vì thế mà vừa mới đi vào trong phủ đệ, Lưu Thái liền đập nát một chiếc bàn đá. Ở bên trong thấy có động tĩnh lớn vậy, thì Tần Trần liền chạy ra xem. Khi thấy sắc mặt khó coi của hai người Lưu Thái, thì hắn lên tiếng hỏi xem đã xảy ra chuyện gì. Nghe thế, Lưu Thái liền nói, Triều Thiên Thành không công nhận chúng ta là bậc trung vương triều, nên hiện tại chỉ có 3 danh ngạch tiến vào thiên ma bí cảnh thôi. Vừa nghe được lời này thì sắc mặt Tần Trần liền đại biến, vì hiện tại bọn họ có rất nhiều người cần tiến vào thiên ma bí cảnh, nếu như chỉ có 3 danh ngạch thì quả thật là quá ít. Đúng lúc cả đám đang trầm ngâm, thì 3 người Trác Thanh Phong, Nam Cung Ly và Gia Luật Hồng Đào hớn hở đi vào. Vừa vào đến nơi 3 người liền khoe luôn là bản thân đã thuận lợi chiếm được danh ngạch tiến vào thiên ma bí cảnh. Nhưng sau khi nhìn thấy sắc mặt khó coi của đám người Lưu Thái, thì 3 người liền thu lại vẻ tươi cười, rồi sau đó Trác Thanh Phong tiến lên hỏi xem đã xảy ra chuyện gì. Nghe thế, Lưu Thái liền kể lại một lần nữa chuyện đi xin danh ngạch không thành của mình. Nghe Lưu Thái nói xong, Trác Thanh Phong liền lên tiếng nói, nếu như vậy, thì Lưu Thái lão tổ, người đến Thiên Cơ Các xin tấn thăng Đại Uy Vương Triều thành trung đẳng thế lực, như vậy thì liền có 10 danh ngạch tiến vào rồi. Còn muốn thêm danh ngạch nữa, thì ta sẽ đưa Trần Đế Các lên làm một cái hạ đẳng thế lực. Nhưng giờ hiện tại đang trong giai đoạn nhạy cảm, nên để Trần Đế Các lên làm hạ đẳng thế lực có chút khó khăn, phải cần một người có đầy đủ lực ảnh hưởng tại Triêu Thiên Thành tiến cử mới được. Mà vừa hay ta có biết một vị tiền bối có thể giúp được chúng ta. Người này ở Triêu Thiên Thành có địa vị rất cao, đồng thời cũng là một vị dược vương, thậm chí uy danh còn ở trên cả các chủ tổng bộ đan các tại Triêu Thiên Thành này. Nghe Trác Thanh Phong giới thiệu sơ qua như thế, mọi người Lưu Thái kinh ngạc nói, Trác các chủ, chẳng lẽ người mà người nói chính là dược vương viên chủ? Đến đây mình xin kết thúc nội dung của tập này nha. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong những tập tiếp theo.